Trần Dung, nữ doanh nhân xinh đẹp nhưng sản xuất phân bón giả cực lớn. Bà Nguyễn Thị Cẩm My, người vừa bị bắt vì sản xuất phân bón giả quy mô cực lớn, từng đoạt giải cao nhất một cuộc thi sắc đẹp. Như báo Người Lao động đã đưa tin, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá đường dây sản xuất phân bón giả bán ra nhiều tỉnh, thành phố với quy mô đặc biệt lớn. Trong đó, bà Nguyễn Thị Cẩm My, 41 tuổi, tổng giám đốc công ty cổ phần thương mại phân bón Nam Dương, tỉnh Bình Định, được dư luận biết đến là người phụ nữ xinh đẹp, tài năng. Theo tìm hiểu của phóng viên, tháng 10 năm 2022, Hội Nữ Doanh nhân tỉnh Bình Định phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Bình Định tổ chức cuộc thi tỏa sáng vẻ đẹp phụ nữ Bình Định, duyên dáng, bản lĩnh, tài năng. Tại cuộc thi này, sau vòng sơ khảo có 20 thí sinh lọt vào đêm thi chung kết. Tại đêm chung kết, 20 thí sinh đã trải qua các phần thi trình diễn trang phục dân tộc, trang phục xã hội, thi ứng xử. Kết quả, bà Nguyễn Thị Cẩm My đã đạt giải vàng, giải thưởng cao nhất của cuộc thi. Như báo Người Lao động đã phản ánh, đầu tháng 1 năm 2025, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện một lượng phân bón ghi thông tin sản xuất tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phân bón Quốc tế Hoa Kỳ, Vina và Công ty Cổ phần Thương mại Phân bón Nam Dương có dấu hiệu phân giả. Dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã lập chuyên án điều tra. Cơ quan công an xác định Công ty Cổ phần Thương mại Phân bón Nam Dương có địa chỉ tại khu công nghiệp Nhân Hòa, tỉnh Bình Định do bà Nguyễn Thị Cẩm My, 41 tuổi, làm tổng giám đốc, và Công ty Cổ phần Tập đoàn Phân bón Quốc tế Hoa Kỳ, Vina có địa chỉ tại khu công nghiệp Vĩnh Lộc 2, tỉnh Long An, do chồng bà My là ông Bùi Minh Chánh, 43 tuổi, làm tổng giám đốc. Ngoài ra, vợ chồng ông Chánh còn đứng ra thành lập 7 công ty thành viên nhằm thuận tiện cho việc quảng cáo, buôn bán nhiều mặt hàng sản phẩm phân bón ra thị trường ở nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước. Quá trình điều tra, vợ chồng ông Chánh khai nhận hoạt động kinh doanh sản xuất phân bón gặp khó khăn do giá nguyên liệu tăng cao, khan hiếm vì phải nhập khẩu từ nước ngoài. Để giảm chi phí sản xuất, cạnh tranh giá bán trên thị trường và tăng thêm lợi nhuận nên đã ban hành công thức sản xuất phân bón cụ thể đối với từng mã sản phẩm phân bón NPK. Trong đó, có những loại phân bón NPK có hàm lượng kali thấp và những loại phân bón NPK không có hàm lượng kali. Sau đó chỉ đạo hai nhân viên kế toán của công ty là Võ Thị Hồng Nhung, 33 tuổi và Nguyễn Dương Thịnh, 36 tuổi, đều ngụ trú tại tỉnh Bình Định, thực hiện khám xét khẩn cấp trụ sở và kho sản xuất. Cơ quan công an thu giữ 1.408 tấn phân bón, trên 4.000 tấn nguyên liệu, 463.662 bao bì các loại và nhiều tài liệu, tài sản liên quan đến hoạt động sản xuất, buôn bán phân bón giả. Bước đầu, cơ quan chức năng xác định trong năm 2023, các đối tượng đã sản xuất và bán ra thị trường trên 13.000 tấn phân bón giả. Năm 2024 số lượng là trên 16.000 tấn phân bón giả. Quá trình mở rộng điều tra, các tổ chuyên án đã tiến hành làm việc với 32 đại lý phân bón trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai. Còn Tum tạm giữ 848 tấn sản phẩm phân bón mà hai công ty trên sản xuất.